Sự tích Tết Nguyên Đán. Ngày xưa, khi con người còn chưa biết tính thời gian, chưa biết tính tuổi của mình như thế nào, ở một đất nước nọ có một ông vua nổi tiếng thông minh và tài đức. Đất nước của ông thanh bình và dân tình thì luôn no ấm. Một lần, nhân dịp vui, nhà vua nảy ý định muốn ban thưởng cho người già nhất trong nước. Cả nước tưng bừng, làng làng họp bàn chọn người già và có tuổi cao nhất. Nhưng chẳng làng nào chọn được người già nhất, vì chẳng ai biết mình bao nhiêu tuổi. Triều đình cũng bối rối, không tìm ra cách nào để chọn ra người già nhất nước. Thấy vậy, nhà vua liền phái một đoàn sứ giả đi tìm các vị thần để hỏi. Vâng lệnh vua, đoàn sứ giả lên đường. Vị thần đầu tiên họ gặp là thần sông. Thần sông mặc áo trắng, tóc mềm như nước. Nghe sứ giả hỏi, lắc đầu trả lời. Ta ở đây đã lâu, nhưng chưa bằng mẹ ta. Mẹ ta là biển cả, hãy đến hỏi mẹ ta. Đoàn sứ giả lại lên đường, đến gặp thần biển. Thần biển mặc áo xanh biếc, đang âu yếm ru con bằng những lời ru sóng vỗ. Được hỏi, thần biển chỉ tay lên rặng núi xa xa và nói: Hãy hỏi thần núi, thần còn sinh ra trước cả ta. Khi ta lớn lên thì thần núi đã già rồi. Đoàn sứ giả lại lặn lội đến gặp thần núi. Thần núi da xanh rì vì rêu bám, cũng chỉ lắc đầu chỉ tay lên trời. Hãy đến hỏi thần mặt trời. Lúc ta mới chào đời, ta phải nhắm mắt vì ánh nắng của thần. Thần mặt trời còn ra đời trước cả ta đấy. Làm sao đến được chỗ thần mặt trời? Đoàn sứ giả thất vọng quay về. Đến một khu rừng, họ gặp một bà lão, nét mặt buồn rầu, ngồi chăm chú trước cây đào. Đoàn sứ giả đến gần hỏi: Thưa cụ, tại sao cụ lại ngồi đây? Bà lão trả lời: Tôi đến đây để hái hoa đào. Thuở trước con tôi đi xa, cây đào này nở hoa. Bây giờ mỗi lần hoa đào nở, tôi lại ra hái một bông về để nhớ đến con tôi. Một ý nghĩ chợt lóe lên. Đoàn sứ giả từ biệt bà lão, trở về kinh đô. Họ tâu lên vua Việt, gặp bà lão hái hoa đào, tính thời gian chờ con. Nhà vua vốn thông minh, nghĩ ra cách tính tuổi con người. Cứ mỗi lần hoa đào nở thì tính 1 tuổi. Sau này người ta biết 12 lần trăng tròn rồi lại khuyết, hoa đào lại nở 1 lần. Lại kể về nhà vua thông minh nọ. Cảm động nhớ đến bà lão hái hoa đào, nhà vua truyền cho thần dân cả nước. Mỗi lần hoa đào nở, mở hội 3 ngày 3 đêm. Những ngày vui ấy sau này người ta gọi là Tết. Phong tục ấy còn truyền mãi đến bây giờ. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Chúc các con ngủ ngon nha.